Vì sao Cam Lâm, một huyện ven biển của Khánh Hòa, lại xuất hiện dày đặc trong các bản tin quy hoạch và đầu tư gần đây? Vì sao một dự án được nhắc tới với quy mô vốn hàng tỷ đô la Mỹ lại thu hút sự quan tâm không chỉ của giới bất động sản mà cả các nhà phân tích kinh tế, logistics và chuỗi cung ứng? Theo các nguồn thông tin công khai, Cam Lâm đang được quy hoạch theo mô hình đô thị gắn với sân bay, tận dụng vị trí gần cảng hàng không quốc tế Cam Ranh, cao tốc Bắc Nam và trục ven biển Nam Trung Bộ. Câu hỏi đặt ra là, điều gì khiến thời điểm này trở nên đặc biệt khi thị trường bất động sản vẫn đang điều chỉnh và kinh tế toàn cầu đối mặt nhiều bất định? Liệu đây đơn thuần là một dự án phát triển đô thị quy mô lớn hay là một bước đi dài hơi nhằm tái định vị vai trò của khu vực này trong mạng lưới logistics và du lịch quốc tế? Video này sẽ giúp khán giả hiểu rõ bức tranh tổng thể. Chào mừng bạn đến với Hồ sơ tin tức News, kho nơi cập nhật tin tức toàn cầu, nhanh và chính xác. Phần 1. Cam Lâm và bối cảnh hình thành siêu dự án. Để hiểu vì sao Cam Lâm được lựa chọn cho một dự án đô thị quy mô lớn, cần nhìn lại bối cảnh phát triển của khu vực này trong khoảng hơn 10 năm trở lại đây. Theo các tài liệu quy hoạch công khai của tỉnh Khánh Hòa, Cam Lâm từng là một huyện nông nghiệp, kinh tế phụ thuộc chủ yếu vào trồng trọt, nuôi trồng thủy sản và du lịch tự phát dọc bãi dài. Trong thời gian dài, khu vực này chưa được khai thác tương xứng với vị trí địa lý khi nằm giữa thành phố Nha Trang và cảng hàng không quốc tế Cam Ranh. Vậy điều gì đã thay đổi? Câu trả lời nằm ở hạ tầng. Từ năm 2018 đến nay, hàng loạt dự án giao thông trọng điểm được triển khai hoặc đưa vào sử dụng, bao gồm mở rộng sân bay Cam Ranh, tuyến cao tốc Bắc Nam đoạn Nha Trang - Cam Lâm và các trục đường kết nối ven biển. Theo giới quan sát, sự đồng bộ hạ tầng này đã tạo ra một cửa sổ cơ hội hiếm có để tái cấu trúc không gian phát triển toàn khu vực Nam Trung Bộ. Cam Lâm với quỹ đất lớn và vị trí trung tâm trở thành điểm hội tụ tự nhiên. Theo thông tin từ cơ quan quản lý địa phương, khu đô thị mới Cam Lâm được quy hoạch trên diện tích hàng nghìn hecta với tầm nhìn phát triển kéo dài nhiều thập kỷ. Điều đáng chú ý là dự án không chỉ tập trung vào nhà ở hay nghỉ dưỡng mà hướng tới mô hình đô thị đa chức năng, kết hợp khu dân cư, thương mại, dịch vụ, công nghệ và hạ tầng xã hội. Việc dành quỹ đất cho nhà ở xã hội, tái định cư và các công trình công cộng cho thấy nỗ lực tạo nền tảng dân cư ổn định ngay từ giai đoạn đầu. Tuy nhiên, vì sao một dự án quy mô lớn lại được triển khai trong bối cảnh thị trường bất động sản đang thận trọng? Theo các phân tích công khai, câu trả lời có thể nằm ở tầm nhìn dài hạn. Thay vì chạy theo chu kỳ ngắn, mô hình đô thị gắn với sân bay và logistics được kỳ vọng sẽ hưởng lợi từ xu hướng dịch chuyển chuỗi cung ứng và tăng trưởng du lịch quốc tế trong trung hạn và dài hạn. Dù vậy, mức độ thành công vẫn phụ thuộc vào tiến độ triển khai, khả năng thu hút dân cư thực và sự phối hợp giữa chính quyền với nhà đầu tư. Phần 2. Logistics, kinh tế và câu chuyện đô thị gắn với sân bay. Sau khi nhìn rõ bối cảnh hình thành, câu hỏi tiếp theo là Cam Lâm giữ vai trò gì trong bức tranh kinh tế và logistics rộng lớn hơn? Theo nhiều nguồn phân tích công khai, điểm then chốt nằm ở mô hình đô thị gắn với sân bay, thường được gọi là Aerostropolis. Đây là mô hình phát triển, trong đó sân bay không chỉ phục vụ vận tải hành khách, mà trở thành trung tâm kích hoạt các hoạt động kinh tế, thương mại, logistics và dịch vụ giá trị cao. Vì sao mô hình này lại được quan tâm? Trong bối cảnh chuỗi cung ứng toàn cầu đang tái cấu trúc sau đại dịch và các căng thẳng địa chính trị, nhiều doanh nghiệp ưu tiên những địa điểm có khả năng kết nối nhanh bằng đường hàng không, đường bộ và đường biển. Cam Lâm nằm gần sân bay quốc tế Cam Ranh, đồng thời tiếp cận trục cao tốc Bắc Nam và các tuyến ven biển. Theo giới quan sát, đây là lợi thế hiếm có tại khu vực Nam Trung Bộ, nơi trước đây thiếu một đầu mối logistics đủ mạnh. Từ góc độ kinh tế vùng, việc hình thành các khu dịch vụ logistics, thương mại và công nghệ quanh sân bay được kỳ vọng sẽ hỗ trợ không chỉ Khánh Hòa mà cả Tây Nguyên và các tỉnh lân cận. Theo các báo cáo phát triển vùng, khu vực này hiện vẫn phụ thuộc nhiều vào việc trung chuyển hàng hóa qua các trung tâm lớn như thành phố Hồ Chí Minh hoặc Bình Dương. Nếu Cam Lâm có thể đảm nhiệm một phần vai trò trung gian, chi phí vận chuyển và thời gian giao thương có thể được cải thiện. Tuy nhiên, lợi ích kinh tế luôn đi kèm câu hỏi về khả năng hấp thụ. Liệu nhu cầu thực có đủ lớn để lấp đầy các khu logistics, thương mại và dịch vụ hay không? Theo các chuyên gia,
Điều này phụ thuộc vào khả năng thu hút doanh nghiệp sản xuất, công nghệ và dịch vụ giá trị cao, thay vì chỉ dựa vào bất động sản thuần túy. Việc phát triển song song nhà ở, hạ tầng xã hội và không gian làm việc được xem là điều kiện cần để tạo dòng người và dòng vốn bền vững. Ở chiều ngược lại, rủi ro cũng cần được nhìn nhận thận trọng. Đầu tư hạ tầng lớn đòi hỏi nguồn vốn dài hạn, trong khi biến động lãi suất và kinh tế toàn cầu có thể ảnh hưởng đến tiến độ. Vì vậy, theo các nguồn công khai, việc triển khai theo từng giai đoạn gắn với nhu cầu thực tế sẽ là yếu tố then chốt quyết định mức độ thành công của mô hình Cam Lâm trong dài hạn. Phần 3. Góc nhìn địa chính trị, an ninh và những rủi ro dài hạn. Khi mở rộng phân tích ra ngoài kinh tế thuần túy, Cam Lâm còn được nhắc tới trong các cuộc thảo luận về địa chính trị và an ninh khu vực. Theo các tài liệu và nghiên cứu công khai, khu vực Cam Ranh từ lâu đã được đánh giá là một trong những vị trí chiến lược quan trọng trên Biển Đông, nhờ địa hình kín gió, độ sâu tự nhiên và khả năng tiếp cận các tuyến hàng hải quốc tế. Chính vì vậy, mọi hoạt động phát triển đô thị quy mô lớn xung quanh khu vực này đều thu hút sự chú ý đặc biệt. Vì sao một dự án đô thị dân sự lại được đặt trong bối cảnh địa chính trị? Theo giới quan sát, các đô thị lớn, hiện đại, có sự tham gia của nhiều thành phần kinh tế và dân cư quốc tế, thường tạo ra một lớp đệm dân sự, giúp tăng tính ổn định lâu dài cho khu vực. Tuy nhiên, cần nhấn mạnh rằng đây là góc nhìn phân tích, không phải khẳng định chính sách chính thức. Các hoạt động quốc phòng và an ninh vẫn thuộc phạm vi quản lý riêng của nhà nước và chưa có thông tin công khai cho thấy sự thay đổi về định hướng cốt lõi. Một câu hỏi quan trọng khác là liệu sự phát triển nhanh của Cam Lâm có tạo ra áp lực mới về môi trường và xã hội hay không? Theo các báo cáo đánh giá môi trường chiến lược, khu vực đầm thủy triều và vùng ven biển lân cận có hệ sinh thái nhạy cảm. Việc san lấp, xây dựng trên diện tích lớn nếu không được kiểm soát chặt chẽ có thể ảnh hưởng đến nguồn nước, đa dạng sinh vật và sinh kế của người dân địa phương. Đây là lý do các chuyên gia nhấn mạnh vai trò của đánh giá tác động môi trường và giám sát độc lập trong suốt vòng đời dự án. Ở góc độ tài chính, rủi ro chu kỳ cũng là yếu tố không thể bỏ qua. Một dự án kéo dài hàng chục năm sẽ phải đi qua nhiều giai đoạn kinh tế khác nhau với biến động về lãi suất, thị trường vốn và nhu cầu tiêu dùng. Theo các phân tích công khai, việc phân kỳ đầu tư, điều chỉnh quy mô theo thực tế và duy trì minh bạch thông tin sẽ giúp giảm thiểu các cú sốc không mong muốn. Tóm lại, Cam Lâm mang trong mình cả cơ hội lẫn thách thức. Việc đánh giá dự án này cần được đặt trong khung phân tích đa chiều, kết hợp kinh tế, môi trường và an ninh, thay vì nhìn nhận một chiều theo kỳ vọng tăng trưởng. Đúc kết, tầm nhìn dài hạn và sự tỉnh táo cần thiết. Nhìn tổng thể, khu đô thị mới Cam Lâm đang được định vị không chỉ như một dự án phát triển bất động sản, mà là một phần trong chiến lược tái cấu trúc không gian kinh tế của khu vực Nam Trung Bộ. Theo các thông tin quy hoạch và phân tích công khai, dự án này hội tụ nhiều yếu tố hiếm có: quỹ đất lớn, vị trí gần sân bay quốc tế, kết nối giao thông ngày càng hoàn thiện và dư địa để phát triển các ngành kinh tế giá trị cao. Những yếu tố này giúp Cam Lâm được kỳ vọng trở thành một đô thị gắn với logistics, dịch vụ và kinh tế tri thức trong dài hạn. Tuy nhiên, vì sao cần giữ sự tỉnh táo? Bởi lẽ, lịch sử phát triển đô thị cho thấy không phải mọi dự án quy mô lớn đều đạt được kỳ vọng ban đầu. Khả năng thành công của Cam Lâm phụ thuộc vào nhiều biến số, từ tiến độ hạ tầng, năng lực quản trị cho tới khả năng thu hút doanh nghiệp và cư dân thực sự sinh sống, làm việc. Nếu chỉ tập trung vào phát triển bất động sản mà thiếu hệ sinh thái kinh tế đi kèm, rủi ro dư cung và lãng phí nguồn lực hoàn toàn có thể xảy ra. Ở chiều ngược lại, nếu được triển khai thận trọng theo từng giai đoạn và bám sát nhu cầu thực tế, Cam Lâm có thể đóng vai trò như một cực tăng trưởng mới, hỗ trợ lan tỏa phát triển cho cả vùng Nam Trung Bộ và Tây Nguyên. Theo giới quan sát, yếu tố then chốt nằm ở sự phối hợp chặt chẽ giữa nhà nước, doanh nghiệp và cộng đồng địa phương, cùng với việc minh bạch thông tin và tuân thủ các tiêu chuẩn môi trường, xã hội. Cuối cùng, Cam Lâm nên được nhìn nhận như một bài toán dài hạn, nơi cơ hội và rủi ro song hành. Việc theo dõi dự án này không chỉ giúp hiểu rõ hơn về một siêu đô thị tương lai, mà còn phản ánh cách Việt Nam đang tìm kiếm vị trí phù hợp của mình trong bức tranh kinh tế và logistics toàn cầu đang thay đổi nhanh chóng. Nếu bạn thấy nội dung hữu ích, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Hồ sơ tin tức News và bật thông báo để không bỏ lỡ những video mới nhất.